Nhiều kế hoạch cải tổ toàn bộ hàng phòng thủ bằng những tân binh thế hệ mới của Đài Loan đã lộ diện trong tuần trước. Liệu điều này sẽ là một chiến lược quân sự vang của hòn đảo hay lại trở thành gậy ông đập lưng ông, thu hút những cơn thịnh nộ hơn từ Trung Quốc? Mặc dù chính quyền Bắc Kinh vẫn chưa có động thái cụ thể, nhưng cuối tuần qua, 4 chiến cơ Trung Quốc gồm cả máy bay ném bom đã tiến sát Đài Loan. Trong lúc đó, truyền thông Trung Quốc cũng lên tiếng cảnh cáo về sự liên thủ phô trương gần đây giữa Đài Loan với EU cũng như với các thế lực nước ngoài, mỉa mai Đài Loan chỉ là quân cờ với phương Tây. Trở lại với những động thái chọc giận Bắc Kinh của Nhật Bản, những màn nổi sóng từ chính quyền đương nhiệm chưa kết thúc, ứng viên Thủ tướng Nhật lại vừa tuyên bố coi đối đầu với Trung Quốc là ưu tiên hàng đầu. Ở một diễn biến khác liên quan đến Afghanistan, G7 nói sẽ họp ngoại trưởng về vấn đề Afghanistan, coi sự tham dự của Ngoại trưởng Nga-Trung là quan trọng. Vì sao lại như vậy? Đối với những tàn dư từ câu chuyện Afghanistan, Bộ trưởng Pháp cảnh báo đó chính là lời cảnh tỉnh cho châu Âu. Trong lúc chính sự còn nhiều biến động, thị trường trao đổi tiền tệ lớn nhất thủ đô Kabul tái khởi động. Những tin nóng khác trên chính trường thế giới, Iran phản đối phương Tây gây áp lực trong thỏa thuận hạt nhân. Đặc phái viên của ASEAN tại Myanmar lên kế hoạch tiếp cận bà Suu Kyi. Về vấn đề môi trường, Thủ tướng Trung Quốc kêu gọi các cường quốc cùng chịu trách nhiệm về môi trường. Đáng chú ý tuần qua, thảm họa môi trường không thể chờ đợi các cuộc đàm phán. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 6 tháng 9 ngay sau đây. Nếu trong suốt tuần trước, Đài Loan đã cho lộ diện nhiều kế hoạch cải tổ toàn bộ hàng phòng thủ bằng những tân binh thế hệ mới từ tên lửa, súng cối, súng máy cho đến cả sát thủ hàng không mẫu hạm. Thậm chí kế hoạch đưa quân dự bị sang Hoa Kỳ, tâm sư học đạo của Đài Loan là một chiến lược quân sự đáng chú ý và dự kiến sẽ khiến cho Trung Quốc phải nóng mặt. Mặc dù chính quyền Bắc Kinh chưa đưa ra những lời chỉ trích chính thức nào, nhưng lại bất ngờ có sự nâng cấp trong động thái răn đe thường lệ của mình. Cụ thể, vào thứ Bảy 4 tháng 9 vừa qua, 2 máy bay chiến đấu ném bom Tây An JH-7 và 2 máy bay chống ngầm Thiểm Tây Y-8 đã tiến vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan. Như những lần trước đây, khi lực lượng không quân giải phóng nhân dân Trung Quốc POAAF xâm nhập ADIZ, Đài Loan đã điều khiển máy bay phản lực đưa ra cảnh báo vô tuyến để yêu cầu máy bay Trung Quốc quay lại và triển khai hệ thống tên lửa phòng không của hòn đảo để giám sát hoạt động. Theo báo cáo của Cơ quan Phòng vệ Đài Loan MND, chỉ mới đầu tháng, đội hình xông trận áp sát vùng trời Đài Loan của Trung Quốc chỉ bao gồm một máy bay loại trinh sát phản lực cánh quạt chậm. Thế nhưng cuối tuần qua, số lượng đã tăng lên 4 chiến cơ và đáng nói là bao gồm cả 2 máy bay chiến đấu ném bom, cùng áp sát vào khu vực phía tây nam của ADIZ Đài Loan như thường lệ, nhưng chưa vượt qua đường trung tuyến eo biển Đài Loan. Thống kê của MND cho thấy đội hình với quy mô hùng hậu nhất của Trung Quốc vào ADIZ xảy ra vào ngày 15 tháng 6 với 28 máy bay xuất hiện ở phía tây nam của hòn đảo. Trước đó, ngày 12 tháng 4, chứng kiến số lượng máy bay quân sự Trung Quốc nhiều nhất là 25 chiếc. Trong lúc chiến cơ Trung Quốc dàn hàng, truyền thông Trung Quốc cũng tiếp sóng đăng bài cảnh báo gửi đến hòn đảo. Theo Reuters, một bài bình luận của tập đoàn truyền thông Trung Quốc CMG cho biết nỗ lực giành độc lập cho Đài Loan của Đảng Dân Chủ Tiến Bộ DPP thông qua việc liên thủ với các thế lực bên ngoài sẽ thất bại. Các đoạn trích từ phiên bản đại dịch của bài báo từ CMG như sau. Đảng Dân Chủ Tiến Bộ DPP của Đài Loan đang vận động sự hỗ trợ từ bên ngoài để mở rộng cái gọi là không gian quốc tế của mình. Báo cáo của EU và quyết định gần đây của chính phủ Litva cho phép Đài Loan mở văn phòng đại diện đều có nội dung thúc đẩy chủ nghĩa ly khai của hòn đảo. Rõ ràng là DPP rất chú tâm vào giấc mơ Đài Loan độc lập, đến mức không coi trọng hòa bình và ổn định của eo biển Đài Loan, cũng như lợi ích của nhân dân ở cả hai bên eo biển. Ủy ban đối ngoại của Nghị viện châu Âu gần đây đã thông qua một báo cáo về cái gọi là hợp tác và quan hệ chính trị EU-Đài Loan. Bất chấp sự phản đối của Trung Quốc, Ủy ban đối ngoại của Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc cũng như cơ quan cố vấn chính trị hàng đầu của Trung Quốc đều đã đưa ra các tuyên bố nói rằng nội dung báo cáo của EU vượt quá vi phạm trao đổi và hợp tác không chính thức giữa EU với Đài Loan. Điều này vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc một Trung Quốc. CMG cũng cáo buộc Đài Loan đang trở thành quân tốt trên bàn cờ phương Tây chống lại Trung Quốc. Trước đó, việc đảng DPP của Đài Loan tham gia cuộc họp với đảng Dân Chủ Tự do cầm quyền LDP của Nhật Bản vào tháng trước đã bị CMG xác định là hành động khiêu khích. CMG nhắc lại rằng lịch sử đã nhiều lần chứng minh những nỗ lực của chính quyền DPP nhằm tìm kiếm độc lập bằng cách thông đồng với các thế lực bên ngoài chỉ là ảo tưởng và mỉa mai các thế lực nước ngoài chỉ đang cố gắng sử dụng Đài Loan như một công cụ để kiềm chế Trung Quốc. Có thể thấy chính quyền Nhật Bản gần đây đã liên tục có những động thái ủng hộ Đài Loan và công khai đối đầu với Trung Quốc.
Trong lúc Bắc Kinh chưa tìm ra phương cách hòa hoãn với chính quyền Tokyo hiện tại, thì Fumio Kishida, ứng cử viên kế nhiệm Thủ tướng Nhật Bản Yoshihide Suga, lại vừa nói với tờ Nikkei rằng đối phó với Trung Quốc sẽ là ưu tiên hàng đầu trong chính quyền của ông. Lý giải cho điều này, ông Kishida đã bày tỏ sự báo động sâu sắc trước hành vi hung hăng của Bắc Kinh trên mặt trận ngoại giao và kinh tế. Ông Kishida đưa ra phát biểu trên trong cuộc trả lời phỏng vấn với tờ Nikkei Asia hôm 2 tháng 9, một ngày trước khi Thủ tướng Nhật Yoshihide Suga thông báo sẽ không tranh cử vị trí lãnh đạo Đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền. Động thái được xem như tuyên bố từ chức sau một năm cầm quyền. Nguyên văn, ông Kishida trả lời phỏng vấn rằng, để bảo vệ các giá trị cơ bản như tự do, dân chủ, pháp quyền và nhân quyền, chúng tôi sẽ làm việc với những nước như Mỹ, châu Âu, Ấn Độ và Úc để chống lại các hệ thống độc tài. Được biết, ông Kishida là cựu giám đốc chính sách của Đảng Dân Chủ Tự do Nhật Bản LDP. Ông là một trong 4 ứng cử viên có khả năng tranh cử trong cuộc đua tổng thống của Đảng Dân Chủ Tự do cầm quyền trong tháng này. Theo Nikkei, cuộc thảo luận mới nhất với ông Kishida về chính sách an ninh và đối ngoại đã phản ánh hơn 4 năm rưỡi kinh nghiệm làm ngoại trưởng dưới thời cựu Thủ tướng Shinzo Abe của ông. Về vấn đề kinh tế, ông Kishida cho biết trong lúc Washington và Bắc Kinh cạnh tranh để giành ưu thế về công nghệ, Nhật Bản, Mỹ, Đài Loan và Hàn Quốc đang tranh giành để phối hợp nhằm đảm bảo chuỗi cung ứng cho các mặt hàng quan trọng chiến lược như chất bán dẫn. Ông Kishida nhấn mạnh rằng ông sẽ bảo vệ các lợi ích địa chính trị của quốc gia với trọng tâm là kinh tế. Về vấn đề quốc phòng, ông Kishida đã nhấn mạnh sự cần thiết của khả năng chủ động tấn công các căn cứ tên lửa của đối phương để ngăn chặn một cuộc tấn công tiềm tàng. Ông nói, ngay cả khi các hệ thống phòng thủ tên lửa chặn được đợt tấn công đầu tiên, thì việc chủ động tấn công trước vào các căn cứ của đối phương sẽ ngăn chặn hoàn toàn được đợt tấn công thứ hai, bảo vệ được tính mạng của nhiều người dân hơn. Công nghệ tên lửa đang phát triển nhanh chóng và tôi muốn tổ chức một cuộc thảo luận kỹ lưỡng để làm việc này. Trước đây, cựu Thủ tướng Abe đã từng có ý đưa ra quyết định trang bị một khả năng tấn công như vậy vào cuối năm 2020, nhưng Thủ tướng Suga đã tạm hoãn cuộc thảo luận về vấn đề này. Trong lúc đó, Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Toshimitsu Motegi vừa cho biết ngoại trưởng của các nước G7 sẽ thảo luận về tình hình ở Afghanistan trong một cuộc họp vào tuần tới. Theo ông Motegi, các cuộc tham vấn như vậy có thể diễn ra sớm nhất là vào ngày 8 tháng 9 dưới hình thức trực tuyến, với sự quy tụ các nhà ngoại giao từ hơn 20 quốc gia. Đại diện của Nga, Trung Quốc và các nước khác cũng sẽ phải tham dự. Ngoại trưởng Motegi nhấn mạnh tầm quan trọng của sự tham gia của các phái đoàn Nga và Trung Quốc trong cuộc họp sắp tới, bởi vì hai quốc gia này có ảnh hưởng nhất định đối với Afghanistan. Về tình hình tại Afghanistan, mặc dù trên trang mạng cá nhân của người phát ngôn Taliban Bilal Karimi, bài viết đăng tải ngày 3 tháng 9 cho biết tỉnh Panjshir, thành trì cuối cùng của quân kháng chiến ở Afghanistan, đã thất thủ và các thành viên lực lượng kháng chiến đã bị Taliban bắt giữ. Tuy vậy, một trong hai thủ lĩnh kháng chiến là Amrullah Saleh, người tự xưng quyền tổng thống, cùng ngày ra tuyên bố bác bỏ thông tin Taliban đã đánh chiếm thung lũng Panjshir. Ông khẳng định lực lượng kháng chiến vẫn đang chống trả và gây thiệt hại lớn cho Taliban. Ở một diễn biến khác cũng liên quan đến Afghanistan, Bộ trưởng Tài chính Pháp Bruno Le Maire hôm thứ Bảy 4 tháng 9 cho biết những thách thức đối với an ninh nổi lên từ biến động ở Afghanistan là lời cảnh tỉnh cho Liên minh châu Âu, thúc giục EU phải rời đi sự dựa dẫm vào Hoa Kỳ để tập trung nâng cấp chiến lược quốc phòng để dẫn đầu toàn cầu. Châu Âu phải trở thành siêu cường thứ ba bên cạnh Trung Quốc và Hoa Kỳ. Hãy mở rộng tầm mắt, chúng ta đang đối mặt với những mối đe dọa và chúng ta không thể dựa vào sự bảo vệ của Hoa Kỳ nữa. Afghanistan là một hồi chuông cảnh tỉnh, cùng với đó châu Âu cũng phải đối mặt với các mối đe dọa an ninh ở Trung Đông và châu Phi. Bộ trưởng Pháp cho biết Paris đã quyết định đầu tư thêm 1,7 tỷ euro, tương đương 2,02 tỷ đô la Mỹ cho quốc phòng trong năm nay và mong muốn các nước châu Âu khác cũng làm như vậy. Bộ trưởng Pháp cũng kêu gọi các nước thành viên EU khác đầu tư và mở rộng thị trường đơn lẻ của họ để đạt được sự độc lập về công nghệ, tách ra khỏi các công ty lớn ở nước ngoài và các nước thứ ba. Ông Le Maire vạch ra chiến lược rằng các quốc gia thành viên EU phải xây dựng thị trường tài chính duy nhất và họ cũng cần đạt được một thỏa thuận chính trị về liên minh ngân hàng để có thêm vốn cho các công nghệ mới. Ngoài ra, Bộ trưởng Pháp cũng nói rằng châu Âu nên đầu tư để giành vị trí dẫn đầu trong các lĩnh vực bao gồm hydro, điện toán đám mây, trí tuệ nhân tạo, chất bán dẫn, thám hiểm không gian, vệ tinh và công nghệ sinh học. Trong lúc chính sự còn nhiều biến động, nhưng thị trường trao đổi tiền tệ lớn nhất ở thủ đô Kabul của Afghanistan đã mở cửa trở lại vào thứ Bảy 4 tháng 9, sau khi đóng cửa gần 3 tuần kể từ khi lực lượng Taliban tiếp quản. Theo Reuters, ngày mở cửa trở lại đã chứng kiến một lượng lớn người dân địa phương đến trao đổi. Tỷ giá hối đoái của đô la Mỹ sang Afghanis trước khi tiếp quản là từ 1,76. Vào thứ Bảy, nó đã tăng thành 1,86.
Mir Afgan Safi, người đứng đầu thị trường trao đổi tiền tệ cho biết, mặc dù các hệ thống thương mại và tài chính trên khắp Afghanistan đã dần hoạt động trở lại trong thời gian gần đây, nhưng tỷ giá hối đoái vẫn dao động. Ông hy vọng rằng chính phủ có thể đưa ra các chính sách liên quan càng sớm càng tốt để ổn định tỷ giá hối đoái và tạo điều kiện cho nền kinh tế Afghanistan phục hồi và phát triển. Tôi hy vọng mọi thứ sẽ tốt hơn, các chính sách tốt sẽ được thực hiện và nền kinh tế của đất nước chúng tôi sẽ được phục hồi. Nếu Afghanistan đạt được hòa bình và ổn định, nhiều quốc gia sẽ đến đầu tư và đất nước chúng tôi chắc chắn sẽ trở nên thịnh vượng, ông Safi nói. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, hôm 4 tháng 9, Tổng thống Iran Ebrahim Raisi cho biết Iran đã sẵn sàng đàm phán với các cường quốc thế giới để khôi phục thỏa thuận hạt nhân năm 2015. Tuy nhiên, ông nhấn mạnh Tehran sẽ không chấp nhận sức ép của phương Tây và mong đợi các cuộc đàm phán có thể dẫn đến việc dỡ bỏ các lệnh trừng phạt của Mỹ. Chúng tôi đã tuyên bố sẽ có các cuộc đàm phán về chương trình nghị sự của chính phủ, nhưng tuyệt đối không phải với áp lực, ông Raisi nói trong một cuộc phỏng vấn trực tiếp với truyền hình nhà nước. Pháp và Đức đã thúc giục Iran quay trở lại bàn đàm phán ngay lập tức sau khi cuộc đàm phán bị gián đoạn do cuộc bầu cử Iran vào tháng 6 vừa qua. Phương Tây đang vô cùng quan ngại với việc Tehran đang ngày càng tiệm cận tới vũ khí hạt nhân. Tháng trước, Pháp, Đức và Anh đã lên tiếng bày tỏ quan ngại về các báo cáo từ Cơ quan Giám sát Hạt nhân của Liên Hợp Quốc cho biết Iran đã sản xuất kim loại uranium được làm giàu tới 20% độ tinh khiết phân hạch lần đầu tiên và nâng công suất sản xuất uranium được làm giàu lên 60%. Iran khẳng định chương trình hạt nhân của họ là vì hòa bình và đã thông báo cho cơ quan giám sát về các hoạt động của mình, đồng thời khẳng định nước này sẽ trở lại thỏa thuận hạt nhân năm 2015 nếu Hoa Kỳ làm điều tương tự và dỡ bỏ các lệnh trừng phạt. Nhắc đến Afghanistan, Tổng thống Raisi cho rằng các sự kiện ở quốc gia Nam Á cho thấy Mỹ là một quốc gia có sức ảnh hưởng lớn trên toàn thế giới. Sự hiện diện của Hoa Kỳ ở Afghanistan suốt 2 thập kỷ qua đã khiến người dân ở quốc gia này mất đi nhiều quyền lợi. Những gì đã xảy ra là chống lại nhân quyền, ông nói. Hôm 4 tháng 9, Thứ trưởng Brunei Irawan Yusof, người được Hiệp hội các nước Đông Nam Á ASEAN bổ nhiệm làm đặc phái viên tại Myanmar cho biết ông vẫn đang đàm phán với quân đội về các quy định trong chuyến thăm quốc gia này và đã tìm cách tiếp cận nhà lãnh đạo dân chủ bị lật đổ Aung San Suu Kyi. Trao đổi với Reuters, ông Irawan nói, nhiệm vụ đến thăm Myanmar vô cùng cấp bách, nhưng tôi nghĩ trước hết tôi cần phải có kế hoạch rõ ràng những điều sẽ làm và chính quyền quân sự sẽ cho phép tôi làm những gì trong chuyến thăm. Ông mong muốn đến thăm Myanmar vào trước cuối tháng 10, thời điểm các nhà lãnh đạo ASEAN sẽ nhóm họp. Tuy nhiên, đến hiện tại, ông vẫn chưa đạt được thỏa thuận với chính quyền quân sự Myanmar. Vị đặc phái viên cho biết các yêu cầu hội đàm với bà Suu Kyi đã được đưa ra Hội đồng Hành chính nhà nước do Thống tướng Min Aung Hlaing chủ trì. Tuy nhiên, việc tiếp cận với nhà lãnh đạo bị phế truất không có trong thỏa thuận 5 điểm mà ASEAN đã đạt được vào tháng 4 với chính quyền lâm thời của Myanmar. Trong đó, sự đồng thuận bao gồm việc chấm dứt bạo lực và bắt đầu các cuộc đàm phán hòa bình giữa các bên. Tôi đã trao đổi với các nhà chức trách hiện tại ở Myanmar rằng tôi cần phải nói chuyện với tất cả các bên liên quan. Tôi vẫn đang đàm phán với họ về đề xuất này, ông Irawan nói. Ông cho biết thêm các cuộc tham vấn của ông với quân đội và các bên khác ở Myanmar vẫn đang tiến triển khá tốt. Đặc phái viên ASEAN đang tìm cách thành lập một nhóm cố vấn cho nhiệm vụ này của mình. Theo ông Irawan, nhóm nghiên cứu có thể bao gồm các chuyên gia đến từ các nước láng giềng của Myanmar như Ấn Độ và Bangladesh. Được biết, ASEAN đang nỗ lực chấm dứt tình trạng bạo lực ở Myanmar, cũng như mở ra một cuộc đối thoại giữa các nhà cầm quyền quân sự và các nhóm chính trị khác ở quốc gia này sau vụ chính biến vào tháng 2 vừa qua. Tháng trước, ASEAN đã cử ông Irawan Yusof, Thứ trưởng Brunei đảm trách nhiệm vụ này. Trong khi đó, các nhà chức trách quân sự Myanmar nói rằng Đảng Liên minh Quốc gia vì Dân chủ của bà Suu Kyi đã gian lận trong cuộc bầu cử năm 2020 và việc họ giành chính quyền không nên được gọi là một cuộc đảo chính vì nó phù hợp với hiến pháp. Trong một thông tin đáng chú ý tại Hoa Kỳ, một đoàn xe di cư khoảng 400 người, trong đó có nhiều trẻ em, khởi hành từ thành phố Tapachula, miền Nam Mexico, đã đến Hoa Kỳ vào hôm thứ Bảy, ngày 4 tháng 9, chỉ vài ngày sau khi các quan chức an ninh và di cư giải tán một đoàn người di cư lớn khác. Nhóm người di cư này chủ yếu là người đến từ Trung Mỹ và Haiti, một số còn lại là người Venezuela và từ các nước khác của khu vực Nam Mỹ. Những người di cư chia sẻ rằng họ đang chạy trốn khỏi đói nghèo và bạo lực ở quê nhà. Tổng thống Andrés Manuel López Obrador cho biết ông muốn những người di cư không có giấy tờ ở lại miền Nam Mexico, đồng thời thúc giục chính phủ Mỹ giúp họ tìm việc làm. Một số người di cư đi trong đoàn lữ hành đầu tuần này phàn nàn rằng họ đã bị các quan chức Mexico đối xử tàn bạo và Viện Di cư Quốc gia của chính phủ đã lên án các vụ bạo lực được ghi lại trên video.
Vòng đàm phán thứ hai giữa chính phủ Venezuela và phe đối lập đã diễn ra vào ngày 4 tháng 9 vừa qua tại thủ đô Mexico nhằm xoa dịu cuộc khủng hoảng kéo dài khiến hàng triệu người phải chạy trốn khỏi đất nước. Đại diện phe đối lập Gerardo Blay cho biết các bên đang nỗ lực sớm đạt các thỏa thuận để nhanh chóng giải quyết cuộc khủng hoảng nhân đạo ở Venezuela. Đại diện chính phủ Caracas, Jorge Rodriguez, nói rằng chính phủ đã yêu cầu dỡ bỏ các lệnh trừng phạt tài chính mà Hoa Kỳ và châu Âu áp đặt lên đất nước này, bao gồm cả những biện pháp áp dụng đối với công ty dầu khí nhà nước PDVSA. Đây được cho là một nguyên nhân làm gia tăng cuộc khủng hoảng kinh tế lịch sử của quốc gia Mỹ Latin. Tuy nhiên, không có thỏa thuận nào từ các cuộc đàm phán được tiết lộ. Không giống như những năm trước, khi các cuộc đàm phán đều đi vào ngõ cụt, các buổi thỏa thuận do Mexico chủ trì năm nay có sự hỗ trợ từ Hà Lan, Nga, Bolivia, Thổ Nhĩ Kỳ, Na Uy. Các quốc gia này đã tham gia vào vòng đàm phán đầu tiên được tổ chức tại thủ đô Mexico vào tháng trước. Từng là một quốc gia thịnh vượng, kinh tế Venezuela sụp đổ nhanh chóng khiến nhiều người dân chọn cách rời bỏ quê hương và tìm kiếm tương lai ở các quốc gia khác. Tổ chức các quốc gia châu Mỹ có trụ sở tại Washington ước tính sẽ có tới 7 triệu người Venezuela di cư vào năm tới. Chuyển sang thông tin về vấn đề môi trường, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường kêu gọi các cường quốc thể hiện trách nhiệm và đóng vai trò hàng đầu trong việc cải thiện quản trị môi trường toàn cầu và giải quyết những thách thức như biến đổi khí hậu. Phát biểu qua liên kết video tại lễ khai mạc Đại hội Bảo tồn Thế giới IUCN cuối tuần qua, ông Lý cho biết các quốc gia nên đề xuất Liên Hợp Quốc xây dựng các quy tắc toàn cầu và tạo ra một hệ thống quản trị công bằng, hợp lý và chia sẻ lợi ích. Ông nói thêm, cộng đồng quốc tế phải cùng quyết tâm và hành động để thúc đẩy việc xây dựng một thế giới tươi đẹp, trong đó nhân loại hài hòa với thiên nhiên. Thủ tướng Trung Quốc tự tin rằng nước mình đã và đang thúc đẩy khái niệm hòa hợp với thiên nhiên và sử dụng các giải pháp năng lượng từ thiên nhiên trong cuộc đàm phán toàn cầu về một hiệp định đa dạng sinh học mới sẽ được tiến hành tại thành phố Côn Minh, Tây Nam vào tháng 10. Được biết, Bắc Kinh đã đệ trình dự thảo tuyên bố Côn Minh cho các đối tác quốc tế vào tuần trước. Đặc phái viên về khí hậu của Hoa Kỳ John Kerry đã tổ chức 2 ngày hội đàm với người đồng cấp Trung Quốc, ông Giải Chấn Hòa, tại Thiên Tân trong tuần này, thúc giục các nhà lãnh đạo Trung Quốc đảm bảo rằng chính trị nằm ngoài các cuộc thảo luận về biến đổi khí hậu. Nhà ngoại giao cấp cao của Trung Quốc Vương Nghị nói với ông Kerry rằng khí hậu không thể tách rời khỏi các vấn đề ngoại giao rộng lớn hơn giữa hai nước. Trước đó, tờ South China Morning Post đưa tin Bắc Kinh đã bác bỏ lời kêu gọi của Mỹ để đưa ra nhiều cam kết công khai hơn về khí hậu thay đổi trước hội nghị thượng đỉnh về khí hậu của Liên Hợp Quốc vào tháng 11. Ngược lại, Bắc Kinh nhấn mạnh rằng họ đã có kế hoạch của riêng mình thay vì phải nghe theo sự áp đặt của Mỹ. Bất chấp các cường quốc đang có những kế hoạch và chính sách ra sao về vấn đề môi trường, một sự thật cần phải nhìn nhận là thiên nhiên đang ngày càng không thể đợi chờ hơn nữa. Một sự việc đau lòng cuối tuần qua vừa được ghi nhận tại Rio de Janeiro, Brazil khi một con rùa biển chết được tìm thấy trôi giạt ngoài khơi vịnh Guanabara. Điều đáng nói hơn là con rùa biển được tìm thấy với tình trạng mắc kẹt trong một chiếc túi ni lông quấn quanh cổ. Một người đàn ông tên Anthony Pereira dos Santos đang đi dạo quanh vùng vịnh thì bắt gặp con rùa bị mắc kẹt trong nhựa. Nghĩ rằng có thể cứu được nó, anh ta nhảy xuống biển nhưng phát hiện con rùa đã chết. Nhà sinh vật học Mario Moscantoli cho biết, ông tin rằng chiếc túi đã khiến con rùa chết ngạt hoặc đã cản trở khả năng bơi của con rùa, khiến nó bị kéo trì xuống nước và không thể hô hấp. Theo Reuters, mỗi năm hàng trăm loài động vật bị giết hoặc bị thương do nước thải và rác thải nhựa ở vùng biển Rio de Janeiro. Theo chương trình môi trường của Liên Hợp Quốc, 11 triệu tấn nhựa được thải ra đại dương mỗi năm. Các mảnh vụn nhựa có thể gây tử vong cho các loài chim biển và sinh vật biển, với hàng trăm và hàng nghìn loài động vật có vú sống ở biển chết mỗi năm do ăn phải hoặc bị mắc kẹt trong rác thải nhựa. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!